Xin chào các quý vị, các thầy và các bạn. Thưa các quý vị, kế thừa truyền thống y học cổ truyền để lại, tôi là bác sĩ lương y Đỗ Nguyễn Thiều, truyền nhân đời thứ 19, dòng họ Nguyễn Bá, đã thành lập kênh YouTube Dr. Đỗ Nguyễn Thiều Official, với mong muốn đem những bài thuốc quý của dân tộc tới với nhiều người, mang hạnh phúc, niềm vui, sức khỏe tới cho mọi nhà. Loài đỉa đã khiến nhiều người phải tránh xa, thậm chí còn trở thành cơn ác mộng tuổi thơ của nhiều người. Chuyện dân gian xưa kể rằng ở một số nước nhiệt đới có một hình phạt đặc biệt được áp dụng vào mùa hè. Hình phạt này là cởi quần áo của kẻ có tội không chịu thành thực khai báo, cho vào một cái ao đầy đỉa và ngâm trong 3 ngày đêm. Nếu kẻ bị trừng phạt không chết thì những tội lỗi trong quá khứ có thể được xóa sạch. Tuy nhiên, chỉ có một số ít người thực sự có thể sống sót. Điều đó cho thấy loài đỉa khủng khiếp như thế nào. Có một câu hỏi đặt ra là nếu không may ăn phải đỉa vào dạ dày thì đỉa có còn sống trong dạ dày được không? Con người có chết vì điều này không? Để hiểu rõ vấn đề này, trước hết chúng ta phải hiểu được đặc điểm của loài đỉa. Đỉa tên khoa học là Hirudinus, tên tiếng Trung là ma hoáng, tên tiếng Anh là leech, tên tiếng Pháp là Hirudini, còn tên tiếng Nga là Piavki. Hầu hết đỉa chỉ hút máu và ký sinh tạm thời trên bề mặt vật chủ, chứ không phải trong cơ thể vật chủ. Không chỉ vậy, đỉa rất cần sự tồn tại, tức là chúng phải thở và chúng thường trao đổi oxy qua bề mặt cơ thể của chúng. Do đó hầu hết đỉa không thể tồn tại trong môi trường không có oxy trong thời gian dài. Tuy nhiên, cũng có những trường hợp đặc biệt. Có một loại đỉa ký sinh. Chúng chủ yếu sống ở các khe suối trên núi. Chúng rất nhỏ và khó nhìn thấy bằng mắt thường. Nếu bạn uống nhầm nước suối này, đỉa ký sinh trong nước có thể ký sinh trên cơ thể người. Ngoài đỉa ký sinh, một số loài đỉa sống ở nước ngọt cũng có thể xâm nhập vào cơ thể người. Chủ yếu ký sinh ở hốc mũi, có khi bò lên khí quản, họng của vật chủ. Thậm chí có trường hợp bò lên phổi, gây vật chủ ngạt thở. Nhiều trường hợp đỉa ký sinh trong cơ thể người cũng đã được ghi nhận trong và ngoài nước. Ví dụ như một cậu bé 12 tuổi ở Huệ Dương, Trung Quốc, đang bơi ở một con sông nhỏ và một con đỉa đã chui vào cơ quan sinh sản của em. Rồi một số phụ nữ Thái Lan và Ai Cập tắm ở những con suối hoang dã, bị đỉa xâm nhập vào cơ quan sinh sản qua tử cung của họ. Dù ký sinh ở đâu thì những con đỉa ký sinh này cũng hút máu vật chủ. Điều này cũng cho chúng ta biết một ý thức rất quan trọng trong tự nhiên là không tắm hoặc rửa mặt ở các dòng suối hoang dã, chứ đừng nói là uống trực tiếp nước suối. Y học cổ truyền dùng đỉa để hút các ổ máu tụ, máu bầm, áp xe mà không cần mổ. Đỉa còn được sử dụng để chữa bệnh cao huyết áp. Nước bọt của chúng
có chứa chất giãn mạch và các yếu tố chống đông máu, ngăn chặn quá trình đông máu, có thể làm giảm một phần bệnh cao huyết áp do tích tụ máu. Hiện nay, đỉa vẫn được sử dụng trong phẫu thuật thẩm mỹ hoặc nối các chi bị đứt rời, đặc biệt là sau khi cơ quan FDA của Hoa Kỳ liệt kê đỉa là vật liệu y tế vào năm 2004. Cụ thể, sử dụng để điều trị ứ đọng tĩnh mạch sau phẫu thuật tạo hình và nối các chi bị cắt cụt. Sau khi phẫu thuật ghép, chẳng hạn như là phẫu thuật nối lại mí mắt, ngón tay hoặc nối tai, việc sử dụng đỉa có thể kích thích hiệu quả quá trình lưu thông máu của các cơ quan được ghép. Rồi được sử dụng ở Đức như một liệu pháp thay thế chữa bệnh viêm xương khớp. Vậy điều trị sau khi bị đỉa cắn như thế nào? Phương pháp loại bỏ đỉa khỏi cơ thể: thứ nhất, dùng móng tay hoặc dụng cụ cùn phẳng ấn vào da để cạy miệng hút ở đầu trước của đỉa, sau đó cạy miệng hút ở đầu kia, rồi vứt con đỉa đi. Thứ hai, đốt bằng lửa, dí tàn thuốc lá, rắc muối, nước xà phòng, rượu, giấm, nước chanh hoặc phun thuốc diệt côn trùng, rồi nước uống có gas lên con đỉa, khiến đỉa teo cơ thể nhanh chóng. Sau khi loại bỏ đỉa rồi, vết thương phải được rửa sạch bằng xà phòng và nước rồi băng lại. Vết thương sẽ tiếp tục chảy máu trong vài giờ hoặc thậm chí 3 ngày vì yếu tố chống đông máu. Băng ép có thể cầm máu, nhưng nếu chỉ có một vết thương thì không nguy hiểm lắm. Vết thương có thể ngứa khi lành. Gãi có thể làm vết thương nặng hơn và có thể giảm đau bằng thuốc kháng histamine hoặc nước lạnh. Một số người sẽ có phản ứng dị ứng sau khi bị đỉa cắn, chẳng hạn như nổi mẩn đỏ trên cơ thể, ngứa, sưng môi và mắt, chóng mặt, khó thở, vân vân. Các triệu chứng này cần được bác sĩ điều trị ngay lập tức. Cảm ơn các quý vị, các thầy, các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.